Đây là chương trình dành cho khán giả trên 18 tuổi. Nếu bạn chưa đủ tuổi, hãy cân nhắc trước khi xem. Nếu chương trình này có mặt tại Việt Nam, những ai có thể tham gia? Đây mới là chương trình sinh tồn hoang dã chân thực nhất mà một cặp nam nữ xa lạ bị bỏ mặc ở nơi hoang vu hẻo lánh, không mang theo thức ăn, không mang thậm chí còn không có cả dựa vào kỹ năng sinh tồn phong phú của bản thân. Hai người họ phải sống trần truồng ngoài tự nhiên trong 21 ngày, đối mặt với nguy hiểm và bất ngờ có thể gặp bất cứ lúc nào. Đi cùng đoàn làm chương trình trên chiếc xe cũ kỹ. Hai người họ bắt đầu xuất phát đi đến điểm tập trung. Địa điểm thử thách nằm trên dãy núi Smoky của Tennessee, nơi đây quanh năm ẩm ướt, bao phủ bởi sương mù, để dẫy những con gấu đen nguy hiểm chết người. Nhiệt độ ban đêm còn sát phạt hơn. Thí sinh nam tham gia có tên là Jermaine, từng là nhân viên kinh doanh thiết bị y tế, bắt đầu tiến vào sâu trong rừng. Mặt đất ở đây đầy gai góc, mỗi bước đi đều khiến Tina bị đau và hét lên. Soleus chậm có bàn chân dày hơn, tuyên bố đi trên đó hoàn toàn không có cảm giác, đã đi lạc trong rừng suốt 2 tiếng rưỡi. Tina đầu tiên phát hiện dấu vết do gấu đen để lại. Để có một nơi ngủ phù hợp, việc cấp bách phải dựng lên nơi trú ẩn. Xét đến việc các loài động vật nhỏ trong tiếp theo phải tìm cách tìm kiếm nguồn nước. Chạy bên cạnh trại có một con suối nhỏ. Đất quả quanh đó bỗng phát ra một âm thanh từ đáy hang, một tiếng gầm vang dội, gần như khiến hai người sợ đến chết khiếp. May thay con gấu đen ở thế hệ này khá biết điều, kêu mãi nửa ngày vẫn không thấy ló mặt. Tina cũng bị dọa sợ nên trốn vào lòng Jermaine, cả hai cứ thế ôm nhau qua đêm. Chờ đến ngày hôm sau, do tối qua không có lửa để sưởi ấm, hai người suýt nữa bị đông chết giữa đêm. Hôm nay dù thế nào cũng phải nhóm được lửa lên, vì thế Jermaine bèn cầm gậy ra sức quẹt, bất lực đành phải đổi cho Tina làm. Cứ như vậy trải qua hơn 3 giờ đồng hồ không ngừng nỗ lực, dưới sự phối hợp của cả hai, cuối cùng khói xanh cũng từ from quả hồng trồi lên. Thật sự quá phấn khích. Lần này không còn lo lắng động vật săn mồi, giải quyết xong vấn đề nguồn lửa, Jermaine định mang theo cung tên ra ngoài săn bắn. Tina chu đáo còn vẽ lên mặt anh một số hoa văn, sau đó anh bắt đầu tìm kiếm trong rừng. Tuy nhiên điều khiến anh không ngờ là khu vực này xung quanh cơ bản đều ảm đạm, không thấy bóng dáng động vật nào. Không muốn tay trở về không bị đồng đội trêu chọc, Jermaine lại quanh quẩn xung quanh tiếp tục 3 giờ, kết quả vẫn không phát hiện nổi một sợi lông động vật nào. May mà khi về đến trại, Tina không trách mắng anh. Khi màn đêm buông xuống, do đom đóm cách giường quá xa, hai người lại bị lạnh run lẩy bẩy. Để duy trì nhiệt độ cơ thể an toàn, bất đắc dĩ phải hạ cảnh giác, ôm lấy nhau. Chỉ có như vậy mới giải phóng đủ nhiệt lượng, như vậy mới không phải đối mặt với nguy cơ nhiệt độ. Nửa đêm hai người bị lạnh thức dậy nhiều lần, thỉnh thoảng phải dậy làm chút vận động khởi động. Cứ như vậy mà chống đỡ đến sáng hôm sau. Ngay cả Jermaine mạnh mẽ cũng thấy rất yếu, nếu không ăn gì nữa e rằng sẽ ngất vì đói. Khi màn đêm buông xuống, tình hình tối nay vẫn coi là khá tốt. Hai người nằm ngủ trên đất quanh lò lửa, hoàn toàn không còn lo lắng về nguy cơ nhiệt độ phòng nữa. Cứ như vậy mà trải qua một đêm đơn giản. Sáng hôm sau, họ phải tìm cách tìm kiếm thức ăn. Ioman phát hiện một cây hạt dẻ ở cửa trại, cho hai người tiêu thụ. Những ngày sau đó, hai người luôn bận rộn tìm kiếm thực phẩm. Tuy nhiên dù là trên mặt nước hay dưới đáy, đồ ăn có thể ăn được rất ít. Đến ngày thứ 14, Jermaine vừa chặt xong củi, bỗng nhiên cảm thấy chóng mặt. Không cần nói nhiều, chắc chắn là do thiếu dinh dưỡng. Khi cuộc thi, anh ta lại quay ra ngoài bắt đầu bày đặt cái bẫy, sử dụng dây thừng làm mấy cái bẫy. Một khi có động vật nhỏ đi qua, chắc chắn sẽ không có cơ hội quay về. Trong khi đó bên phía Tina cũng đang tìm kiếm thức ăn xung quanh. Có lẽ con gấu đen đã lao tới ăn mừng rồi. Trở về trại, anh ấy đã kể lại cuộc gặp gỡ này với Jermaine. Trong thời gian an toàn, thời gian còn lại thì ở lại trại thôi. Mau chóng lại đến buổi tối, hai người đang ở trại lại nghe thấy tiếng gấu gầm. Màn hình chuyển, quả thực có một con to đang quanh quẩn xung quanh. Trong lúc khẩn cấp, Jermaine rút ra còi loa. Sau vài tiếng mới đuổi được con gấu đen đó chạy đi. Quả thật là quá nguy hiểm. Điều này khiến cả hai người đều không dám xuống nước. Quê hương đứng gác đã đến ngày thứ 15. Tina nhìn vào đội viên không thể dựa dẫm nổi, vậy nên định tự ra ngoài tìm may mắn. Rất nhanh anh ấy phát hiện một con suối nhỏ xung quanh. Trong môi trường này cơ bản sống rất nhiều cua. Quả nhiên không chỉ trong tích tắc, Tina lại bắt được liên tiếp vài con. Không ngờ ở đây nguồn tài nguyên khá phong phú. Cuối cùng thu hoạch được đầy một túi. Quay trở về trại, hàm lượng protein tôi không cần phải nói thêm. Đến ngày thứ 16, thời tiết đột nhiên bắt đầu biến đổi lớn, chớp mắt cả khu rừng đều đổ mưa lớn. Trong thời tiết như thế này, anh ấy cơ bản là không thể hoạt động. Chúng tôi chỉ có thể tìm cách không để đống lửa tắt. Tuy nhiên, nhiệt độ giảm mạnh vào ban đêm vẫn khiến họ rét run hóa đá. Vì lý do này, Tina còn tự làm một đôi dép rơm cho mình. Sau đó hai người thu dọn đồ đạc rồi rời khỏi. Khi địa hình tiếp tục dốc xuống, những viên đá dưới chân ngày càng nhiều lên. Điều này khiến hai người đi chân trần cảm thấy rất khó chịu. Cuối cùng, cũng sau 3 tiếng rưỡi, trước mắt xuất hiện một con đường nhựa. Khi chiếc xe 4 bánh từ từ đến gần, cả hai cũng đã hoàn thành thành công thử thách lần này. Lần này về nhà là có thể chia đều 100.000 đô la Mỹ.